Hello, welcome to the upper body workout for week 1 and 2. Xin chào mừng các bạn đến với video workout của phần thân trên cho tuần 1 và 2. If you're a level 1, you'll be using no weights or 0.5 to 1 kilo weights. You can use a water bottle instead of actual weights if you want. Nếu bạn là người thuộc về cấp độ 1, bài tập ở level 1 thì bạn sẽ không cần phải sử dụng tạ, hoặc nếu dùng tạ bạn chỉ cần dùng từ 0,5 cân đến 1 cân thôi. Level 2, you're using 1 to 2 kilogram weights. That's going to be most people, and that's actually what I use. Và các bạn ở level 2 thì sẽ dùng từ 1 cân đến 2 cân, và đấy là cái số cân, cái tạ thông thường mà mỗi người sẽ dùng, và đó cũng là cái tạ mà tôi đang dùng. And level 3, you're using over 2 kilos. So I would say 3 or 4 kilos maximum for many of the movements. Level 3 thì các bạn sẽ sử dụng có thể là từ 3 cân trở lên. Tuy nhiên thì tôi cũng chỉ khuyên các bạn là khoảng từ 3 cân đến 4 cân thôi, và cũng không nên nhiều hơn. So let's get started. We'll start with the warm-up. Chúng ta sẽ bắt đầu với phần khởi động. We're starting with 2 rounds of 20 jumping jacks, 20 high knees and 20 butt kicks. Chúng ta sẽ có 3 động tác liên tiếp, đó là jumping jack này, nâng cao gối high knees, và butt kick là đá hai chân về phía mông. And one set will be a little slower, one set will be a little faster. But remember, we're just warming up, so take it easy. Và set đầu tiên thì sẽ tốc độ vừa, và set thứ hai thì sẽ nhanh hơn một chút, nhưng mà vì chúng ta đang khởi động nên mình cũng không cần gì phải căng thẳng cả. And then we'll do some simple joint mobilization before picking up your weights. Sau đó chúng ta sẽ khởi động một chút về các cái khớp và xoay các khớp. Sau đó thì mình sẽ dùng tạ. Okay, are you ready? Are you ready? Các bạn sẵn sàng chưa? Let's begin. Bắt đầu thôi. Jumping jacks. Jumping jack. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. High knees, hands up, knees to your hands. That's 10. 1 each leg equals 1. Mỗi bước chân là một nhịp đếm. Butt kicks, hands to your butt, try to kick your hands. Butt kick. 7, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Start again. Và lặp lại. 5, 10, 15, 18, 19, 20. High knees. High knees. 5, 10, 15, 19, 20. Butt kicks. 5, 10, 17, 18, 19, 20. Stand with your feet straight. Đứng hai chân hướng về phía trước. Keep your feet where they are, moving your joints. Và bây giờ mình sẽ giữ nguyên hai chân như vậy, và mình sẽ xoay các khớp. Helicopter. 10 each side. 10 cái mỗi bên. Let your arms hang. Warming up your spine. 9 and 10. Okay, joints. Moving your neck first. 5 circles each direction. To the right. Thấp cổ 5 lần, 5 vòng mỗi bên. 3, 4 and 5. Other way to the left. 2. Slow with your neck. 4 and 5. To your wrists. Cổ tay.
5 each way. 3, 4, 5 other way. Ngược lại. 2, 3, 4, 5 to your elbow. Xoay khớp khuỷu tay. 4, 5 other way. Ngược lại. 3, 4, 5 with your shoulders. Khớp vai. 2, 3, 4, 5 other way. Ngược lại. 2, 3, 4, 5. Good. Now you can pick up your weights. Bây giờ các bạn sẽ lấy tạ của mình. Stand straight, pay attention to the results of your individual assessment and add in that information, working on the alignment to create better posture and better results. Và các bạn chú ý đến cái phần đã được phân tích bởi cô Holly, cái phần phân tích chuyển động từng cá nhân và đưa những cái thông tin của từng cái vấn đề cá nhân của bạn vào trong lúc mà mình tập luyện, và chú ý để sửa những cái lỗi của mình trong lúc mà mình tập để có một cái dáng thật là tốt khi tập. I'll mention some of those as we go. For now, let's get started. Bây giờ chúng ta bắt đầu. Each exercise you will do 3 sets Mỗi một động tác chúng ta sẽ làm 3 set. of 15 repetitions. Mỗi một set sẽ làm 15 lần. For this week, we're doing them slowly so that you can learn what each of the exercises are and get used to doing the movements properly, slowly first. Trong 2 tuần đầu tiên thì chúng ta sẽ tập trung vào việc sử dụng các cái công cụ của mình một cách đúng này, làm các động tác một cách đúng cách này, và làm cách từ từ và thật là đúng, thật là chậm. Let's go. Front raises first. Động tác đầu tiên. The count is 1, 2 up, 1, 2 down. That will be the same for all of the movements. 1, 2 up, 1, 2 down. Cô sẽ đếm 2 nhịp, 1, 2 là nâng lên, 1, 2 là hạ xuống, thì tức là mỗi 2 nhịp đếm sẽ là một lần mình nâng lên và hạ xuống. Okay, let's go. 1, 2, down, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. Take a rest in between each set, Hết một set là chúng ta sẽ nghỉ một chút. but short, just 10 seconds is enough, 20 maximum. Nhưng mà chỉ nên nghỉ ngắn thôi, khoảng 10 và tối đa là 20 giây. Now we do a second set exactly the same. You can count for yourself. 1, 2, up, 1, 2, down. Chúng ta sẽ làm set thứ 2 và bạn cũng có thể tự đếm cho bản thân 1, 2 là lên, 1, Front 2 raises. xuống. Rồi, bắt đầu ạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good, keep going. 11, 12, 13, 14, 15. Good. Again, take a rest. Nghỉ một chút ạ. Keep the weights in your hands, but you can move your shoulders around. Vẫn cầm tạ, các bạn có thể xoay khớp vai. Okay, and then last set. So 3 sets of 15 for each of the exercises until we get to the last one. Set cuối cùng cho một động tác và mỗi một set là 15 lần. Keeping it very simple to start off with while you're learning the exercises. Chúng ta sẽ làm cái động tác thật đơn giản để mình có thể học được đúng các động tác trước đã. Pay attention to your feet, Để ý đến chân của bạn. straight feet.
Giữ cho bàn chân của mình thẳng hướng về phía trước. Pay attention to your knees. Để ý đến đầu gối. Don't lock your knees. They're also not soft. You need to tighten the muscles at the back of your knees. Không khóa khớp gối. Halfway there. Small tuck of your tail. Make sure that you're using the big muscles in the back of your hips. Hơi cuộn xương cụt lại. Đảm bảo là mình sử dụng cái nhóm cơ ở phía sau hông. And make sure that you're always using your abdominal muscles when you're exercising. Và đảm bảo là mình luôn sử dụng nhóm cơ bụng ở phía trước trong tất cả các động tác đứng. And 3 more. 3 động tác nữa. 3, 2, and 1. Good. Now again, you can shake out your shoulders, you can put your weights down, but only for 20-30 seconds in between the sets. Và tiếp tục các bạn có thể nghỉ giữa các động tác, nhưng mà mình có thể để tạ xuống hoặc là vẫn cầm tạ. Trong lúc đó thì mình chỉ nghỉ ngắn thôi. Okay, we continue with side raises. Same idea, but arms go out to the side, and the weights will feel heavier. This one is harder than it looks. If it's hard, can I don't use the dumbbell? If it gets too hard, you can put the dumbbells down, but do as many repetitions as you can, Okay. and then do an extra one before you put them down. Ok, nếu như mà các bạn cảm thấy là động tác này khó quá thì có thể làm hết sức mình đến khi nào không được, và sau đó mình sẽ thả cái tạ xuống và mình sẽ tiếp tục làm với không có tạ, nhưng mà làm thêm một phát cuối cùng. Main thing is do it properly, slow and controlled. Cái điều quan trọng nhất là mình làm đúng động tác, Okay, chậm rãi và có kiểm soát. to the side. Up 1, 2, down 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. Good. Again. How are you going? It's hard in Sao here. đó? Okay, and then we'll do another set. Bây giờ chúng ta mới được đến set thứ hai. Practice counting for yourself so you get used to what the slow count is. In future weeks, we'll be adding a single count, which is faster, and then a double count, which is faster again. Bạn có thể tự tập để đếm cho bản thân. Nếu mà 2 nhịp đếm thì sẽ là chậm, 1 nhịp đếm thì sẽ là trung bình, và đếm mà nhanh hơn thì chúng ta sẽ đếm là 1 nhịp đếm sẽ làm 2 lần động tác. Okay? Again. Tiếp tục ạ. We begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, last one, 15. Good. They're actually my weights, and I swear they're more than 2 kilos, even though it says 2 kilos. I think they're heavy as well. Và đây là cái tạ này nó là 2 cân, nhưng mà chắc là nó phải nặng hơn đấy. I'm sure they're misprinted. Oh, will it break? No. Last set. Okay, let's go. Count for yourself. Now again, check your foot position. Vẫn chú ý nhá, đến chân ạ. Check your knee position.
Kiểm tra đầu gối của mình. Make sure that your butt muscles are working, squeeze tight. Đảm bảo là cái phần mông của mình được siết vào. And keep your torso still as you move your arms. That Cho will phần thân của mình được giữ vững. isolate Di your chuyển. shoulders. Mình chỉ di chuyển vai thôi. Keep all of your core muscles working, which means the abdominal, the waist, and the lower back muscles work together to keep your spine straight. Giữ cho toàn bộ cái phần cơ trọng tâm của mình được kích hoạt và làm việc trong lúc mình tập động tác này. And last one. Okay. Now, when I'm giving you alignment cues in the last set, it means I'm counting and giving you detailed instructions at the same time, and I often get the count wrong. Trong lúc mà cái set cuối cùng thì tôi thường sẽ vừa đếm và vừa đưa ra những cái gợi ý về định tuyến và những cái lưu ý. Chính vì thế mà có thể tôi sẽ đếm sai. So you might gain a few extra reps on that last set. Và có thể là set cuối cùng này có thể là chúng ta sẽ tập nhiều hơn so với bình thường. Okay, next we do tricep extensions. Động tác tiếp theo sẽ là tricep. So Or you move to the... Okay. next movement is the tricep extension. Động tác tiếp theo là tricep extension, chúng ta sẽ tập ở vùng cơ này. This is done in the bent over position. Oh sorry, can we repeat? Yeah. I translate wrong. Okay. Lại nhé. Next exercise is the tricep extension. Động tác tiếp theo là sẽ tập cho vùng cơ tricep phía sau này. This is done in the bent over position. Chúng ta sẽ gập người xuống. The more you bend over and bring your torso parallel to the ground, the harder it is. So if you want it easier, come up more on a diagonal. Bạn càng hạ người xuống sâu song song với mặt sàn thì động tác càng khó. Okay, you're going to use your Muscles. 0.5 kilos. Yeah. Nếu mà các bạn cảm thấy cái tạ nó nặng quá, 2 cân nặng quá thì như mình ấy là mình sẽ chuyển sang cầm 2 cái chai nó khoảng nửa cân thôi. Okay, again, I'll count you in for the first set. You can count the slow beats for the second set. I'll give you alignment points on the third set. 2 nhịp đầu thì cô sẽ đến cho các bạn. Nhịp cuối cùng thì cô sẽ đưa những cái tips về định tuyến. Okay, we go 1, 2, back down, 2, up, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. First set done. Xong set đầu tiên. Okay, just again 10 to 20 seconds. Don't take longer than that. You want to get through the workout fairly quickly without having to do the individual movements quickly. Và chúng ta sẽ chỉ nghỉ 10 đến 20 giây thôi, chúng ta không muốn nghỉ lâu và muốn cho tất cả cái bài này chúng ta sẽ làm nó không có quá nhiều cái lúc mà nghỉ lâu. Mình muốn làm xong các cái động tác mà không cần phải làm các động tác nhanh, nhưng mà cái bài tập của chúng ta cả bài nó sẽ không quá là chậm. Okay, set 2, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Good. Yeah, shake your shoulders. Và xong set 2 chúng ta nghỉ. Các bạn có thể xoay vai.
It doesn't matter how you breathe during the exercises, the main thing is that you're not holding your breath. Generally, slow breathing is better with body sculpting. Các bạn không cần quá lo lắng về việc mình cần phải thở như thế nào, mà trong động tác này quan trọng nhất trong bài tập này là chúng ta giữ cho hơi thở của mình được đều đặn và mình không giữ hơi thở, không nín thở trong lúc mình tập. Okay. Last set. Set cuối cùng. Let's go. Up and down and up and down. Again, make sure that your knees are bent, not straight or locked. Để cho đầu gối của mình hơi gập chứ không giữ thẳng và không khóa gối. Make sure that your spine is straight, so you're not overarching or rounding your back. Giữ cho cột sống của mình thẳng, tức là mình không võng lưng và cũng không gù lưng. Keep your chest open. Mở rộng phần ngực. Do that by squeezing your shoulder blades in toward each other so that you're not doing this in a hunched position. Bạn không giữ cho ngực của mình khép lại và gù như này, mà để giữ cho phần ngực của mình mở thì các bạn sẽ khép hai bả vai trong lúc mình làm động tác. Last one. And we're done. Chúng ta đã xong. Okay. Next exercise. Động tác tiếp theo. Also done in the bent over position. This is also done in the bent over position. So we just done the bent over. So this next exercise is also done in the bent over position. Okay. Động tác tiếp theo chúng ta cũng làm với tư thế là gập người về phía trước. Stop. Let's just do that again because it will be easier to edit. Next exercise is the reverse dumbbell fly. Động tác tiếp theo là reverse dumbbell fly. This is also done in the bent over position. Động tác này chúng ta cũng làm với tư thế là gập người về phía trước. And this time your arms go out to the side. Lần này thì hai tay của chúng ta sẽ sang hai bên. First set. Set đầu tiên. Arms start straight down, but don't let your chest collapse. Shoulder blades stay pulling in toward each other the whole time through this movement. Giữ cho hai tay thẳng nhưng mà không để cho phần vai của mình sập về phía trước và gù về phía trước, mà vẫn phải khép hai bả vai. Always check your abdominal muscles. They should never be collapsed or hanging, ever. Không được thả lỏng phần bụng mà sẽ phải siết cái phần cơ bụng lại. Okay, let's go to the side. One, up and down. Two, down. Three, two. 4, 2. 5, 2. 6, 2. 7, 2. 8, 2. 9, 2. 10, 2. 11, 2. 12, 2. 13, 2. 14, 2. 15, 2. Okay, again, just roll your shoulders. Xoay bả vai. You're using the correct muscles. You should not feel that in your neck. You need to be using the middle part of your back and keep your neck straight. Và nếu như bạn sử dụng đúng cái nhóm cơ bả vai thì chúng ta sẽ không cảm thấy mỏi cổ, và chúng ta sẽ dùng chủ yếu là nhóm cơ ở đằng sau bả vai và giữ cho cổ của mình để thẳng. But it should be burning in between your shoulder blades and the back of your arms. Và bạn sẽ cảm thấy là cái vùng cơ ở phía sau hai bả vai nó sẽ rất là nóng. Okay, let's go. Second set. Set thứ hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15. Okay, and just roll your shoulders. Xoay các bả vai. You don't do a lot of activities with your arms going out to the side, holding weight during the day. That's why these side arm movements are so tough. Thường thì chúng ta trong động tác hàng ngày chúng ta không mấy khi sử dụng cái phương chuyển động của hai tay nâng sang hai bên mà lại giữ có vật nặng, thế nên là cái động tác này sẽ khiến chúng ta cảm thấy khó khăn một chút. So expect that you might need to lower your weight for those type of movements. Thế nên là khi làm các động tác mà giang hai tay nâng tạ như thế thì rất có thể bạn sẽ cần dùng cái mức tạ nhẹ hơn. Okay, let's go. Last set. Set cuối cùng. We begin. 1. Squeeze your shoulder blades together to lift your arms up. Don't think of lifting from your hands or from your elbows, but lifting from between your shoulder blades. Để nâng được hai tay sang hai bên, hãy tập trung vào sử dụng cái nhóm cơ khép ở hai bả vai chứ không phải là hai tay cố nâng lên, mà chúng ta điều khiển cái động tác này từ việc khép hai cái bả vai vào nhau ở phía sau. 5 to go. Keep your head and neck in line with the rest of your spine. Giữ cho phần cổ và đầu của mình thẳng so với cột sống. Okay, last one. And you're done with that exercise. Chúng ta xong động tác đó. Okay, next exercise. Động tác tiếp theo This is called a pec deck. được gọi là pec deck. Working into your pec muscles at the front of the chest. Lúc đó chúng ta sử dụng cái phần cơ pec này, tức là ở phía trước ngực. Let's begin. Your elbows will stay bent to a 90-degree angle. Gập hai cái phần tay phía trước như thế này. Okay, open 1, Mở rộng 2, close 1, 2, open 2, close 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, last one, 15, 2. Okay, and bring your arms down again. Just roll through your shoulders, loosen your grip on the weights in between sets. Chúng ta nghỉ và xoay khớp cổ vai và có thể thả lỏng cái phần cổ tay một chút. If you're not used to using hand weights, you'll find that you try to grip with your hands more than you need to at first. Actually, you just need a loose grip. You'll see that I often release my fingers. Ban đầu khi chúng ta chưa quen dùng tạ tay thì có thể các bạn đang nắm, cảm thấy mình đang nắm nó rất là chặt, nhưng về sau khi quen rồi các bạn sẽ thấy là mình chỉ cần nắm nhẹ hờ thôi, cũng không cần dùng quá nhiều lực để nắm chặt cái tạ đâu ạ. Go. Oh, there's water coming out. Okay. Okay, set 2. Set thứ hai. Open 1, close. Open 2, close. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
These muscles are quite strong, so this exercise shouldn't be too hard. We're going straight into set 3. Cái nhóm cơ chúng ta sử dụng trong động tác này nó cũng khá là khỏe với mọi người, thế nên là nó sẽ không quá khó. Chúng ta sẽ đến luôn set thứ 3. Let's go. Open 1, close. Again, check your posture. Every single repetition, every single exercise, pay attention to your spine and pay attention to your standing position or your weight-bearing joints. Luôn luôn kiểm tra tư thế của mình trong lúc mà mình tập các tư thế và các động tác, đặc biệt là chú ý đến phần cột sống, phải giữ cho cột sống của mình được thẳng và chú ý các cái khớp còn lại nếu mình đang có những cái vấn đề trong tư thế đứng và đã được lưu ý trong phần lưu ý chuyển động. Make sure that you're using your abdominal muscles. Hãy luôn kích hoạt cơ bụng. When it comes to your core, most people overuse their lower back and underuse their abdominal muscles. So I don't need to tell you use your core, I need to tell you to use your abdominal muscles, make sure that they're working. Thông thường khi nói về cơ lõi thì mọi người thường hay sử dụng quá nhiều ở phần cơ ở thắt lưng phía sau mà lại ít dùng phần cơ bụng. Chính vì thế khi nói về cơ lõi là tôi sẽ Last one. nhắc các bạn về tập trung về cái phần cơ bụng. Okay. Next exercise is bent over row. Động tác tiếp theo là gập người xuống bent over row. This is one movement that you could actually pick up heavier weights, but I like to just stick with the same weights for the whole workout. So this one should feel quite easy and light. Với động tác này thì thường là chúng ta cũng có thể tăng cái độ tạ lên, nhưng mà thông thường tôi cũng sẽ giữ luôn cái động tác, tôi sẽ giữ luôn cái phần tạ mà mình tập trong xuyên suốt cả buổi. Okay, first set. Set đầu tiên. The more parallel to the ground you are with your torso, the harder it is. The more you're in a diagonal position, the easier it will be. Bạn càng hạ thấp người và song song mặt thẳng thì nó càng khó hơn. Okay. Elbows close to the body as you go up. Elbows close to the body as you go down. Khuỷu tay khép sát khi nâng lên cũng như hạ xuống. We go up, up, down, down, up, up, down, down, up, 2, down, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. Okay, standing up. Should be pretty easy, that one. Let's go straight into the second set. We'll show it from the side now. Set 2 chúng tôi sẽ quay nghiêng các bạn nhìn rõ hơn. Up 1, down 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, roll your shoulders. Xoay các vai. So this is good for strengthening the muscles in between your shoulder blades in your upper back, but you do need to hold your shoulder blades in toward each other. When you're bent over, they tend to slide away from each other, but then you'll be strengthening the wrong muscles. Khi mà chúng ta hạ người xuống thì thường là cái phần bả vai nó hơi bị hạ xuống như thế này, nhưng mà chúng ta đang cần phải làm cho cái phần cơ ở phía giữa hai bả vai nó được khỏe, vì thế bạn không thể để cho nó bị sụp xuống như thế này mà vẫn cần phải siết hai cái phần cơ bả vai phía sau. Okay, last set. Set cuối.
So check your start position with your arms hanging down, pull your shoulder blades in and keep pulling them in through the whole movement. Luôn giữ cho phần cơ giữa hai bả vai được khép lại chứ không thả lỏng hoàn toàn xuống như vậy. Okay, let's go. Up one, down one, and two. Now check your foot position. It's easy to see your feet here. Kiểm tra hai bàn chân của mình, rất dễ để nhìn ở cái tư thế này. So there's no reason to get it wrong. Không có lý do gì để chúng ta để chân sai cả. Now you can also see your knees, so make sure that your knees are in a good position. Bạn cũng có thể nhìn thấy đầu gối của mình. Hãy đảm bảo là đầu gối của mình cũng đang ở một vị trí tốt. If you have that problem of flat feet or collapsing your arches, make sure that you're rotating your hips out, turning your knees out from the butt muscles. Nếu như bạn bị vấn đề về bàn chân bẹt và cái phần cổ chân, mắt cá chân nó bị sập xuống ấy, thì hãy chú ý để sử dụng cái phần cơ mông xoay hông ra ngoài. Keep your spine straight or neutral position. Giữ cột sống ở tư thế thẳng. But make sure that you're not overarching or rounding your spine when you lift weights. Và không để cho cột sống của mình võng quá hoặc là bị gù quá. Okay, last one. And finish. Okay, next we have the overhead press. Động tác tiếp theo, overhead press. We begin with the arms in a 90-degree position to the side. Để hai tay gập lại và ngang hai bên 90 độ. Pushing up to straight alongside of the ears. Đẩy thẳng đi qua tai. And back down. Và hạ xuống. Up, two, down, two, up, one, two, down, one, two. That's 5, 2, 6, 7, 8, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. Okay, arms down. Can roll through your shoulders. Chúng ta có thể nghỉ. You are using the muscles at the top of your shoulders, so they will lift up a little bit as your arms go up. Just try not to pull them up too high. Bạn sẽ sử dụng cái nhóm cơ ở phía trên vai và nó trong động tác này sẽ có cái xu hướng là hơi nhấc lên, nhưng mà cũng đừng làm cho mình bị rụt cổ quá. These are quite light weights for this movement, so we're not trying to push all of the way up. We're just looking to tone the muscles. Chúng ta không cần phải cố gắng đẩy cái phần tạ lên hết cỡ, mà cái chúng ta muốn chỉ là đang tập cho cái vùng cơ đó nó được khỏe lên thôi. Okay, second set. We go up, 2, down, 2, 2, 3. Look directly ahead. Mắt nhìn thẳng. 5, 6. Just a loose grip with your hands. Và không cần phải nắm quá chặt ở phần tạ đó. 8, 9, 10, 11. Breathe slowly. Thở chậm rãi. 13, 14. Last one, 15. Okay. Hai set này. And then third set. We'll do this facing the side. The most common mistake is pushing the ribs forward and the butt backward. That can come from generally poor posture, hyperextended knees, collapsed abdominal muscles, lots of different things. So get into a position where it feels like your spine is straight and upright. Knees are bent and strong. Feet are straight and hip width distance apart. And don't push your ribs forward when you lift your arms up.
Ở đây chúng ta sẽ quay ngang để các bạn có thể nhìn thấy hầu hết mọi người sẽ có một cái lỗi, đó là hơi bị võng lưng. Và bây giờ ở đây chúng ta sẽ cần chú ý đến tư thế của mình để làm sao cho cái phần cột sống của mình cảm giác như được thẳng nhất. Hãy cái cuộn xương cột xuống này, hai đầu gối không được khóa này, và lồng ngực của mình cũng không được nâng lên quá mà sẽ kéo xuống để ở vị trí trung gian thôi. Alright, last set, up and down. Now you can breathe either way on the two movements for each of these exercises. So up is one movement and down is one movement, or in is one movement and out is one movement for each exercise. Bạn có thể thở theo cách nào cũng được, miễn là mình có thể lấy một cái mốc, đó là mình đưa lên thì là một hơi thở, mình đưa xuống là một hơi thở chẳng hạn, hoặc mình đưa ra ngoài hoặc đưa vào trong thì mỗi một lần như vậy là mình một hơi thở. And if you get into a rhythm of inhaling on one of those movements and exhaling on one of those movements, it can help you focus and help you be in your body and feel the exercise better. Và khi mình tập trung vào phần hơi thở nối với cả cái động tác thì nó cũng giúp cho mình tập trung hơn và mình cảm nhận được tốt hơn. Last one. And down. And roll through your shoulders. Xoay khớp vai. Okay, stop for a second. Nghỉ một chút. I think someone's trying to deliver something. Now, next exercise is the bicep curl. Động tác tiếp theo là bicep curl. Many people have quite strong biceps, so you might find that you could lift heavier weight for this exercise. Hầu hết mọi người có một cái vùng cơ bicep ở phía trước này khá là khỏe, nên là bạn có thể dùng tạ nặng hơn một chút để tập động tác này. Okay. Up and down. We go up, two, down, two, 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 three, two, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, last one, 15, 2. Okay, pretty easy, right? Hết set 1 ạ. So we go straight into the next set. Chúng ta vào set 2 luôn. Again, breathing slowly. Thở chậm rãi. Up, 2, and 2, 3, 4. Just take these first couple of sets of every exercise to get used to the shape and the feeling of the overall movement. Chúng ta sẽ dành những cái set đầu tiên của các cái động tác này là để cảm nhận cái động tác và cảm nhận cái tư thế của mình, cái hình dáng của mình trong lúc mình tập động tác đấy. And feel what the start position is and feel your overall posture. Cảm nhận cái tư thế đứng của mình cũng như là tổng thể cái tư thế cách đứng của mình. And then after that, you can start looking for mistakes or corrections. Sau đấy thì mình mới bắt đầu tìm kiếm những cái sửa những cái lỗi mà mình đang có. Okay, last one. And again, just roll through your shoulders, loosen your grip. Thả lỏng cái phần tay nắm của mình ạ, là xoay vai. Okay, and the last one will face the side. Set cuối chúng ta sẽ quay ngang. Okay, let's go up, 2, and down for 2. Now again, check the position of your spine. It's always the most important thing to check in an exercise or even in your daily activities. Luôn luôn chú ý đến phần cột sống của bạn. Và điều này quan trọng không chỉ trong lúc tập luyện đâu mà tất cả mọi lúc trong cuộc sống của mình hàng ngày. Keep your head straight, your neck centered. Often people do this sort of thing during the day for work and then they bring that into their exercise. That's just going to bring you big problems for your neck.
So then exercising making things worse, not better. Rất nhiều người sẽ có một cái xu hướng xấu ban ngày, đó là có thể mình có những cái động tác như là mình xô cổ về phía trước hoặc là rụt vai, và mình đưa những cái thói quen đó trong lúc tập, và đây là lúc mà khi mình tập luyện và mình vẫn giữ cái phần lỗi đó là nó sẽ làm cho mọi thứ còn tệ hơn nếu như mình tập luyện không đúng cách. With this, keep your elbows pinned next to your waist. Giữ cho khuỷu tay của mình gần như là dán chặt vào cái phần eo á. And don't swing your arms and don't swing your body. Không đu đưa người và cũng không đu đưa tay. Okay, that was definitely a couple extra there. Chắc chắn là vừa rồi sẽ có thêm vài lần động tác kéo dài thêm nữa. Okay, let me check what the next exercise is. I think I've done this earlier. Kiểm tra một chút. Next is the hammer curl. Động tác tiếp theo là hammer curl. This looks like a bicep curl, but this time the number on your weight is facing the front instead of facing the side. Nó khá là giống động tác bicep curl vừa rồi, nhưng mà bây giờ thì chúng ta sẽ xoay cái phần tay lại và để cái số ở trên tạ nó hướng về phía trước. This should feel like a fairly natural movement. Cảm giác cái động tác này khá là quen thuộc. So we go up for 2, down for 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, and 15, 2. Good. Okay, roll your shoulders, loosen your grip. Thả vai. If you're using the same weight throughout the exercises, this one should feel quite easy. Nếu bạn vẫn đang sử dụng một cái cỡ tạ từ đầu đến cuối thì đến động tác này bạn sẽ cảm thấy động tác này khá là dễ. If you want to make it feel harder, do the bicep curl and the hammer curl as exercises next to each other. Nếu bạn muốn khó hơn thì hãy làm hai động tác bicep curl và hammer curl ở ngay sát nhau. And you could even remove the rest in between the sets. Và thậm chí bạn có thể bỏ qua cái phần nghỉ. Second set, we go up, Set 2, 2, and 2, 3, 4, 5. Bring the weights all the way up to touch your shoulders. Đưa cái phần tạ của mình lên phía trên cao và có thể chạm vào vai. And as you bring them down, they go all the way next to your hips. Khi tạ ở phía dưới là nó sẽ gần như chạm vào phần hông của mình. Okay, 3 more. And 2. And 1. Good. Again, roll through your shoulders. Xoay vai. The main thing with using your weights is that you don't swing your body around. Your spine should stay still and stable. Khi dùng tạ thì điều quan trọng nhất chính là giữ cho cơ thể, cuộc sống của mình được ổn định chứ không lắc lư đi theo cái chiều chuyển động của tạ. If you can't do that, if you're swinging your arms or bending your spine, that means the weights are too heavy. Get something lighter. Nếu mà bạn thấy mình khi làm động tác mà người có bị đung đưa và đu cùng với tạ, tức là tạ đang quá nặng so với bạn, thì hãy dùng cái tạ nhỏ hơn. Last set from the side. Set cuối cùng. 1, 2. Again, pay attention to hyperextension. You probably do it with your elbows, so make sure that you control your elbows on the way down. Don't just let the weights drop. You place the weights up and place the weights down, keeping a very soft bend in your elbow at the end so that you're controlling the joint.
Nếu bạn bị khóa khớp cổ tay, khóa khớp khuỷu tay và bị tăng võng khuỷu tay thì đặc biệt chú ý là khi mình kiểm soát nó đưa lên và đưa xuống một cách có kiểm soát, chứ không phải là khi tạ xuống thì mình thả lỏng hoàn toàn và để nó thõng ra. Make sure that you're using your butt and your belly together to hold your spine still. Trong lúc mình đứng thì bạn lại vẫn phải luôn chú ý về phần siết cái phần cơ mông và bụng để giữ cho cuộc sống của mình thật Last one. và ổn định. Okay, we're done. Next exercise is called a scarecrow. Động tác tiếp theo là scarecrow. This one will feel hard. Whichever size weights you've chosen, this will feel heavy for this particular exercise. So do as many as you can, and then when it feels like your form is going horribly wrong, then put the weights down or get something lighter. Động tác này sẽ khá là khó nếu như bạn vẫn giữ cái cỡ tạ từ đầu đến cuối. Cảm giác nó sẽ khá là nặng, chính vì thế mà nếu như bạn cảm thấy nó rất là mỏi và đến khi bạn không chịu được và cái tư thế của mình không giữ được nó chuẩn ấy, thì có thể là đặt nó xuống và dùng những cái tạ nhẹ hơn. This is quite an unusual movement. Bởi vì nó là một cái hướng chuyển động tác cũng khá là không quen thuộc trong cuộc sống hàng ngày. Start in your bent over position, Giữ cho người gập xuống and then your arms come out like a V shape. và giữ cho tay thẳng về phía trước giống như là tạo thành một cái chữ V. Bend your elbows straight out to the side, make 90 degrees on the way up. Và giữ cho tay của mình gập lên trên 90 độ. And then arms straight down, hands will be wide. Thẳng tay xuống, rộng hai tay. Up for 2, Kéo khuỷu tay lên down for 2. và hạ xuống. Up, 2, down, 2, 4, 2, 5, 2. Make sure your hands are very wide on the down. Giữ cho tay của mình khi mà hạ xuống này nó sẽ phải rất là rộng. 7, 2, 8, 2. So it should look like the letter V in the start position. Và nó sẽ giống như là đang tạo một hình chữ V. 11, 2, 12, 2, 13, 2, 14, 2, 15, 2. Okay. You'll feel this in muscles that are probably quite weak at the back of your shoulders. Rất có thể động tác này bạn sẽ cảm thấy là cái vùng cơ phía sau vai của mình rất là yếu. It's another one of these movements with the arms out to the side, so it just means that the weights feel heavier or you need to use lighter weights. Và khi thường là các cái động tác mình giang tay sang hai bên và có tạ thì nó sẽ, nếu mà cảm thấy nặng thì bạn có thể hạ cái phần tạ xuống. Second set. Set thứ hai. Okay. 1, 2, 3, 4. Make sure you're in your bent over position. Đảm bảo là bạn đang ở vị trí mà người gập về phía trước. Squeezing your shoulder blades together. Siết hai cái phần cơ ở bả vai. Especially at the top of the movement where you bend your elbows, squeeze your shoulder blades together. Đặc biệt là khi mình nâng tay về phía trước như thế này, kéo về phía người mình phải khép hai bả vai và siết hai cái phần này để vào nhau. Last one. Okay. All right. Roll your shoulders. You'll feel some burning. Bạn sẽ thấy là vai của mình rất là nóng lên. And then your last set. Set cuối cùng. So this is not an upright position. This is a bent over position, but it is much harder when you're parallel. So probably most people will be in this 45 degree angle here. Thì động tác này khá là khó nếu mà các bạn hạ người song song mặt thẳng thì nó khá là khó. Vì thế thông thường mọi người sẽ giữ ở phần 45 độ. Just make sure that you're pulling in from the front and the back, so you're not in a position like this. Đảm bảo là mình không bị gù lưng Or a position like hay là this. võng lưng. Okay. Control your own body here. Và hãy kiểm soát cơ thể của mình. Last set, let's go.
Set cuối cùng. 1, 2, 3. Make sure your knees are bent in a bent over position. Đảm bảo là đầu gối của mình đang gập. It's never a straight leg position. Chắc chắn đây không phải là động tác chân thẳng đâu ạ. And keep your elbows wide at the top. It's called a scarecrow because you're meant to make the shape of a scarecrow. Giữ cho hai cái khuỷu tay của mình mở rộng sang hai bên. Đây là động tác được gọi là bù nhìn rơm, bởi vì là mình sẽ làm cái tư thế giống như vậy. And weights are not close to the body for this one. They're far away, which is why it's harder. Và chúng ta giữ cho phần tạ nó xa khỏi cơ thể, chính vì thế mà động tác thì nó sẽ khá là khó. Last one. And you're done. Woo! Okay. So our next movements are down on the ground. Động tác tiếp theo chúng ta sẽ nằm xuống tạ. We're going to start with the dumbbell fly. Before we did the reverse dumbbell fly, it's the same movement, but now you're laying down. It should be easier with this weight. Lúc trước chúng ta có làm động tác này nhưng mà ngược lại, reverse dumbbell fly khi chúng ta đứng, và bây giờ chúng ta sẽ làm ngược lại thì nó sẽ là khi chúng ta nằm. If you want to make it a little stronger and use your hip muscles, you can do it from a bridge position. Nếu muốn tập luôn cả phần hông của mình cho nó khỏe hơn và hiệu quả hơn thì bạn có thể nâng phần hông lên. If your hips aren't very strong, then keep your butt on the ground. Nếu phần hông của bạn không được khỏe lắm, mông không được khỏe lắm thì bạn có thể hạ mông xuống. Okay, we open, 2, close, 2. Open, 2, close, 2. Open, 2, close, 2. 4, 5. Still pay attention to your abdominal muscles. When you're laying down, it's easy for them to be lazy because you don't need to use them as much, but we're asking you to use them to get used to keeping your spine supported when you're using weights. Khi bạn nằm thì thông thường chúng ta hay không chú ý lắm về sử dụng cái phần cơ bụng, nhưng mà chúng tôi yêu cầu bạn khi làm động tác này chúng ta vẫn tập trung vào phần cơ bụng và khiến cho cơ bụng của mình nó được kích hoạt và được hoạt động trong cái động tác này. Let's do 2 more. 2 lần nữa. Open. And last one. Lần cuối. Okay, and then just bring the weights down to your body. Và để hạ tạ xuống, chúng ta nghỉ một chút giữa hai set. It's important to keep a small bend in your elbows throughout this movement. Do not hyperextend, you'll be hurting your joints. Và đặc biệt chú ý là khi mình mở hết hai tay ra, mình cũng không mở hết và để cho cái khuỷu tay của mình không võng ra hết, mà mình vẫn giữ cho khuỷu tay hơi gập kể cả trong lúc mình mở ra. Okay, next set. Set tiếp theo. Open, 2, close, 2. Open, 2, close, 2. 3, 4. Even though you're laying down, spine is straight, so there should be a small space under your lower back. Thì cả khi bạn nằm thì cột sống của bạn cũng phải thẳng ở vị trí gọi là trung gian của cột sống, và chính vì thế nó sẽ có một cái đoạn hơi hở khoảng cách giữa phần thắt lưng và thẳng. Okay, we've got 5 to go. 4, 3, 2, 1. Rồi, chúng ta đã hết set 2. Okay, you'll notice on the out movement, my hands do not touch the ground. The weights do not touch the ground. Do not let your arms collapse. Khi mở ra hai bên cái tay thì các bạn nhớ là tạ cũng như là tay không thả lỏng xuống dưới sàn mà luôn phải nâng lên. The last set, you can try lifting your hips in bridge position. Set cuối, hãy thử nâng hông lên trong lúc làm động tác này. Okay, open, close, 2,
3, 4. Now feel your shoulder blades at the back and still feel those muscles working by squeezing your shoulder blades in. Hãy cảm nhận cái phần cơ phía sau hai bả vai và hãy cảm nhận là nó đang được siết vào trong lúc mà mình giang hai tay ra. If you're lifting your hips up, actively lift them up, Nếu mà bạn đang nâng hông, hãy chú ý là mình chủ động nâng cái phần hông lên. which means squeeze your butt and tuck your tail and lift your pelvis as high as you can. Có nghĩa là bạn sẽ phải chủ đích để siết cái phần cơ mông để nâng hông của mình lên càng cao Last càng one. tốt. Hips down, weights Rồi. down. Hạ xuống. Chúng ta đã xong động tác này. Okay, next exercise is everyone's favorite, push-ups. Động tác tiếp theo là push up. Working. One second. So push-ups, it will be just 3 sets and just 5 repetitions for each set. Và động tác tiếp theo là push up và chúng ta sẽ có 3 set, mỗi set sẽ chỉ cần 5 cái thôi. I'll do an easy set first, I'll do an intermediate set next, and I'll do an advanced set next. Set đầu tiên tôi sẽ làm là tư thế level dễ nhất, tiếp theo là level 2 tức là mức độ trung bình và set cuối cùng sẽ là mức độ khó nhất. The action is all the same, it's just the range of movement is different. So it will always be with your elbows coming in close to your body and not out to the side, and with your hands straight. Và thực ra thì cái tư thế nó cũng khá là giống với phương chuyển động thôi, chẳng qua là cái biên độ chuyển động nó sẽ khác nhau giữa ba cái cấp độ đó. Và hãy giữ cho cái khuỷu tay của mình nó được đưa khép sát vào người chứ không phải là khuỷu tay dang ra hai bên. The top of the movement, do not hyperextend your elbows, keep the elbows controlled. Và giữ cho cái phần khuỷu tay của mình nó hơi gập nhẹ một chút chứ không bị khóa khớp khuỷu tay. So level 1, go down as far as you can, which may be halfway or 3/4 of the way or all of the way. Level 1 thì các bạn có thể hạ xuống một nửa chặng đường hoặc là xuống 3/4 hoặc là xuống hẳn. Belly and chest should touch at the same time. This is not the belly and chest touching at the same time. Belly Ngực and và chest bụng touch at luôn the same chạm time. sàn cùng một lúc. Nếu mà bạn bị vẩn mông lên hoặc hông lên thì đấy không phải là điều chúng ta muốn. That's 4 and 5. Do the biggest range of movement that you can, so that means bring your chest as close to the ground as you can for each repetition. Bạn sẽ làm theo mức độ có thể của bản thân để có thể hạ được cái phần ngực xuống sâu nhất theo khả năng. Next level is on the hands and the feet, but not going all the way down to the mat, just halfway. Elbow will bend to 90 degrees. Level tiếp theo là cấp độ thứ hai, chúng tôi sẽ làm thẳng như vậy nhưng mà không hạ toàn bộ người xuống mà chỉ xuống một nửa đường thôi. We call this a reduced range of movement push-up. Và chúng ta gọi đây là một cái push up đã co ngắn lại cái quãng đường chuyển động của nó rồi. Last one. So whichever level you're doing, you do the full 3 sets at that level. Tùy theo cấp độ của bạn, level của bạn mà bạn có thể chọn một cái mức độ mà mình có thể thực hiện được đúng nhất. So the last one is the full push-up. Và cấp độ cuối cùng là cô sẽ minh họa một cái push up toàn vẹn đấy. The spine shape does not change. You're just bending your elbows, lower all the way down, belly chest touches at the same time, lift all the way up, belly chest leave the ground at the same time. Ngực và bụng sẽ hạ xuống sàn cùng một lúc, cột sống giữ thẳng. Khi đẩy lên cũng như vậy, ngực và bụng cùng tách ra khỏi thảm một lúc. Look down to the mat. Nhìn thẳng xuống, Keep your neck straight as well. giữ cho cổ của mình được kéo dài và thẳng. Okay, and that's 5. They're done. Next exercise is a plank hold, which you're going to do for a minute. You can set a timer to 60 seconds, or you can take 30 very slow breaths, which should be about a minute. Động tác tiếp theo sẽ là plank, chúng ta sẽ giữ trong vòng 1 phút. Nếu bạn không có đồng hồ đếm thời gian thì có thể kéo dài trong vòng 30 hơi thở chậm, cũng tương tự.
Plank is an important position to do correctly because so many exercises come from plank, and if you don't do a good plank position, you won't do those exercises correctly. Động tác plank là một động tác vô cùng quan trọng bởi vì rất nhiều các động tác khác cũng xây dựng dựa trên cái dáng của động tác plank, và chính vì thế nếu như bạn không làm động tác plank cơ bản một cách đúng thì chắc chắn những cái động tác khác dựa trên cái tư thế plank cũng sẽ không đúng đâu. So check the notes for plank and check your individual movement assessment and make sure that you understand this position and how to do it properly. Hãy kiểm tra cái phần mô tả chi tiết về động tác plank đã có trên hệ thống TrueBody và cũng kiểm tra đối chiếu với cái phần bạn được nhận đánh giá phân tích chuyển động của cá nhân bạn và đưa những cái thông tin như vậy để mình có thể hiểu được động tác plank sao cho mình làm nó đúng nhất có thể. Last few seconds. Okay, we're done. Time for the cool down. Bây giờ chúng ta sẽ đến phần kéo giãn. Okay, so some simple stretches for the muscles that we were shortening and strengthening in the upper body workout. Trong phần giãn cơ của bài tập thân trên này thì chúng ta sẽ giãn những cái phần nhóm cơ mà mình đã sử dụng, mà mình đã co và siết lại trong lúc mà mình tập. So it is a cool down, it's not a rest. They're different things. Cool down tức là cái phần giãn cơ này nó khác với cả việc bạn nghỉ ngơi, thư giãn. So make sure that your standing posture is still very good as you stretch your muscles. Khi chúng ta đứng như vậy thì chúng ta cũng vẫn luôn phải giữ cho tư thế của mình được chuẩn và đứng. We start with the wrist. Bắt đầu với cả kéo giãn khớp. Right hand forward. And we're going to do 30 seconds each side. Mỗi một cái động tác kéo giãn này mình sẽ làm trong vòng 30 giây. So for some of the smaller muscle groups, 30 seconds stretch will be fine. For the bigger muscle groups, we want 60 to 90 seconds to effectively stretch the muscles. Các nhóm cơ nhỏ thì mình sẽ kéo giãn trong vòng 30 giây, còn những cái nhóm cơ to hơn thì mình sẽ kéo giãn trong vòng 60 giây. Now again, here, feel what you're doing with your feet, your knees, your spine, your neck, and the top of your shoulders. Và trong lúc mình đứng như vậy thì hãy luôn kiểm tra hai cái bàn chân của mình đứng đúng chưa, cái đầu gối đã ở tư thế đúng chưa, kiểm tra toàn bộ tư thế của mình và cuộc sống của mình nữa. As you push your palm away from you, keep a small bend in your elbow, or even a big bend in your elbow so that you stretch these muscles correctly. Khi bạn gập cái phần cườm tay này thì hãy đẩy cái cườm tay về phía trước, nhưng mà khuỷu tay của mình phải cong lại. Okay. Next is a tricep stretch. Take your right arm up alongside of your ear, turn your palm backward, bend your elbow. Giơ tay phải lên và gập cái phần tay về phía sau, dùng tay trái bám lấy khuỷu tay phải và kéo cái phần khuỷu tay phải xuống. Now don't jam your arm behind your head. That isn't going to stretch the muscle. If your arm easily goes behind your head, you're probably not stretching anything at all. You're probably just hyper extending your shoulder. Và đừng có, mình sẽ không làm cho cái phần tay của mình kéo cái phần đầu của mình quá là nhiều về phía sau. Và nếu như bạn cảm thấy là mình dễ dàng đưa cái phần tay của mình về phía sau nhiều quá thì rất có thể là bạn đang không kéo giãn đúng. Change, other side. Đổi sang phía bên còn lại. So keep your eyes forward Mắt nhìn thẳng and the front of your ribs pulling down. và giữ cho lồng ngực phía trước hạ xuống. Feel like your spine is in a good upright position. Và cảm nhận cuộc sống của mình đang ở vị trí thẳng đứng. And you're trying to turn your arm in your shoulder socket. Okay, and bring your arms down. And now we're coming into an upper back stretch. Bây giờ chúng ta sẽ kéo giãn phần vai phía sau. Okay. Bend your legs, tuck your tail, reach your arms forward. Gập đầu gối, đưa hai tay về phía trước. And we come into a curl position in the spine. Chúng ta sẽ gập cái phần cột sống và lưng ở đây. So this will stretch
the back of your shoulders as well as your spine. Và chúng ta sẽ kéo giãn, tách xa hai cái bả vai ra và kéo giãn cái phần bên trên đấy, giữa hai bả vai. And then change into a chest stretch. Hands go behind your back. Chuyển sang cái phần kéo giãn, đưa hai tay về phía sau, Keep your elbows bent. giữ cho hai khuỷu tay được lập. Okay, one hand is inside of the other, so you've got like a fist position to hold. Chúng ta sẽ để tay như thế này phía sau, Look straight forward. nhìn thẳng, Squeeze your shoulder blades together. siết hai cái bả vai phía sau lại, And lift your arms without straightening your elbows. đẩy cái phần tay ra xa khỏi thân người nhưng mà vẫn lập khuỷu tay. Okay, and now we move into the big muscles at the top of the shoulders and the neck. So we'll hold this for 1 minute each side. Bây giờ chúng ta sẽ kéo giãn cái vùng nhóm cơ mà to hơn và quan trọng hơn ở khu vực cổ, và chúng ta sẽ giữ động tác kéo giãn trong vòng 60 giây. Right ear, right shoulder. Nghiêng đầu sang phải. As you bring your head down to the right, make sure that you're not lifting your right shoulder up towards your head. Chú ý là đừng nâng rụt cái phần vai của mình lên trên mà vẫn hạ nó xuống. So pull both of your shoulders down. Kéo hai cái bả vai hạ xuống. And then you should feel a stretch down the left side of your neck. Bạn sẽ cảm nhận được cái phần kéo giãn ở phía bên này của cổ. If you want to make that stronger, take your right hand to the side of your head and gently pull down. Nếu muốn kéo giãn nhiều hơn, hãy dùng tay kéo đầu của mình nhẹ xuống. If you want to make it stronger again, reach your left arm out to the side as you pull your fingertips to the ground. Bạn có thể kéo giãn nhiều hơn nữa bằng cách là với tay thẳng về phía bên còn lại. And you should feel a good stretch in muscles that are often very tight on people. Và bạn sẽ cảm nhận nó kéo giãn cái phần cơ này rất là thoải mái. Other side. Bên còn lại. Left ear, left shoulder, but remember, keep your shoulders going down and bring your head down towards the ground. Nghiêng đầu sang bên trái và giữ cho hai vai của mình hạ xuống. Left hand goes to the right ear. Đưa tay trái lên nắm lấy chạm vào cái tai ở bên phải và hơi kéo nhẹ đầu xuống. Right arm goes to the side. Xoay cái bàn tay phải và giống như mình đang với lên một cái gì đấy ở phía bên kia. And feel like you're pulling your two hands away from each other. Và mình cảm giác như hai tay của mình đang kéo ra xa nhau, tách xa nhau. At the same time, your shoulder blades go down your back. Cùng lúc với đó là vai của mình hạ xuống. Knees stay soft. Hai cái đầu gối của mình mềm ra. Belly stays strong. Giữ cho bụng của mình được khỏe. Stretching is not about relaxing your muscles. Stretching is about lengthening muscles back to a good position. Khi chúng ta kéo giãn không phải là chúng ta đang nghỉ ngơi mà là đang sử dụng những cái nhóm cơ mình đang cần được kéo giãn, nó được làm dài ra. Now we're going to stretch the front of your hips. Bây giờ chúng ta sẽ kéo giãn cái phần cơ phía trước mặt hông này. So 2 stretches for your hip flexors. Again, we'll spend a minute here, but you could spend longer. Động tác này chúng ta cũng sẽ kéo giãn trong vòng 1 phút hoặc có thể dài hơn nếu bạn muốn. The reason is you have a number of muscles at the front of your hip and thigh. Bởi vì chúng ta có rất nhiều các nhóm cơ ở phía mặt trước của hông này. And they're often quite strong for people, but they're also very tight. Và thường là mọi người sẽ có nhóm cơ này khá là khỏe nhưng mà cũng rất là chặt. And it's good that we use them in life and we use them in sport a lot as well. But the problem is that sitting down in a chair, which many people do all day, makes the muscles very short and very tight in a very unhealthy way. Vì chúng ta sử dụng cái nhóm cơ này khá là nhiều trong đời sống hàng ngày, cũng như là trong lúc tập luyện, cũng như là khi mọi người ở tư thế ngồi và làm việc, ngồi cả ngày khá là nhiều thì cái nhóm cơ này nó rất là bị chặt và bị khó chịu. Chính vì thế mà chúng ta cần cái động tác kéo giãn này. Change. Đổi chân, Left leg forward. chân trái về phía trước. Make sure there's a big space between your front foot and your back knee. Hãy đảm bảo là chúng ta có một cái khoảng cách rất là rộng giữa bàn chân bên trái và chân bên phải phía sau. The muscles we're trying to stretch are here at the front of the hip. Chúng ta làm kéo giãn cái phần nhóm cơ ở đây phía trước mặt hông. If you want to stretch, Yeah, hey.
because you just lie down. But I just record it. Okay. Ready? I can go. Yep. Okay, the last stretches are in a lunge position. Động tác kéo giãn cuối cùng đó là động tác tấn thấp. Right foot forward, have a big space between your front foot and your back knee, and push your hips forward and down. Kéo mình sẽ đặt chân phải về phía trước và giữ cho chân phải và chân trái phía sau nó có một cái khoảng cách rộng, đẩy hông xuống và giữ cho người thẳng. Keep your body upright for this first one. Giữ cho cái thân trên của mình thẳng trong động tác này. This is what we call a low lunge position. Đây là một vị trí được gọi là tư thế tấn thấp. And it's to stretch the muscles at the front of the hip. Và nó sẽ giúp mình kéo giãn cái vùng cơ ở phía trước mặt hông. So don't collapse into the position, especially if you're very flexible. That's not going to stretch the correct muscles. Và nếu như bạn là một người rất là linh hoạt và dẻo dai thì cũng đừng thả lỏng toàn bộ người mình xuống, và nó như vậy nó sẽ không giúp cho mình kéo giãn được cái nhóm cơ này tốt. Feel like you're lifting up through the center, maintaining good strength and awareness of your belly, lower back and waist muscles, or what we call the core. Và thay vì đó mình sẽ giữ cho cả cái phần thân trên của mình hơi kéo lên, giữ thẳng, và toàn bộ cái vùng cơ lõi bao gồm phần bụng và lưng này cũng được kích hoạt và được làm săn lại trong lúc đó. And change to the other side. Đổi bên. So you should feel a stretch in these muscles across the front of the hip of the back leg. Và chúng ta sẽ cảm nhận được cái phần nhóm cơ ở phía mặt hông này nó được kéo giãn và căng ở đó. These are called your hip flexor muscles. Đây là nhóm cơ được gọi là nhóm cơ gập hông. And there's a number of muscles there. They're quite big and strong and very useful in life. Đây là cái nhóm cơ mà rất là hữu ích trong cuộc sống hàng ngày và rất là to. And because they're useful, you use them a lot, so they get tight from movement and exercise. Bởi vì nó rất là hữu ích, thế nên chúng ta sử dụng cái nhóm cơ này rất là nhiều trong cuộc sống hàng ngày và cả trong tập luyện. So it's very important to stretch them. Vì vậy mà chúng ta rất là cần kéo giãn cái nhóm cơ này. Okay, right leg forward again, come to your low lunge position. Chúng ta tiếp tục với động tác cái động tác sau đây nó cũng tương tự tấn thấp nhưng mà mình sẽ biến thể một chút. Vòng ra phía sau, tay nắm lấy chân. This time we add an extra stretch and a deeper stretch. Ở cái động tác này chúng ta sẽ kéo giãn nhiều hơn nữa, sâu hơn nữa. So you bend your back leg and hold your foot. On this side, it's the right foot to the left. Sorry, the right hand to the left foot. Ở cái động tác này thì chúng ta sẽ gập cái phần chân phía sau và dùng tay để kéo cái gót chân đấy sát về phía mông của mình. Now you're also stretching your quadricep muscles at the front of your knee. Ở động tác này thì chúng ta cũng kéo giãn thêm cả cái nhóm cơ nữa là cái cơ tứ đầu đùi. So bend your knee as much as you can, pull your foot close to your hip. Và mình sẽ kéo cái phần gót chân càng sát thì mông càng tốt. And change. Đổi bên. On this side, your left foot is forward, your right hand is down, and you bend your back leg. You'll have your left hand to your right foot. Chân trái phía trước, tay chồng xuống dưới thảm. Tay trái của mình vòng ra phía sau và bám lấy cái chân phải gập ở phía sau và mình sẽ kéo gót chân sát về phía mông. Just check that you're not hyperextending the elbow of the arm on the ground. Kiểm tra xem là cái khuỷu tay của mình có đang bị khóa không và tăng võng không. Mình sẽ hơi gập cái khuỷu tay một chút. And again, bend your back knee as much as you can, folding the knee joint. Gập cái chân phía sau càng sâu càng tốt. And push your hip and pelvis as far forward and down as you can. Và mình sẽ đưa cái phần hông của mình về phía trước thảm, hạ xuống, đưa về phía trước càng nhiều càng tốt. And that's the final stretch for the cool down. You've now finished your upper body workout. Chúng ta đã kết thúc phần kéo giãn của bài tập thân trên và toàn bộ phần bài tập của thân trên chúng ta đã kết thúc tại đây.
Once you've gotten familiar with these movements, you'll be able to do it at your own pace, and the workout will become a little bit shorter, even though the individual exercises will be the same timing. Và về sau khi bạn làm quen với các động tác này rồi thì cái tổng thời gian bài tập nó sẽ ngắn hơn một chút, mặc dù những từng động tác nó không ngắn đi, nhưng mà tổng thời gian của bài tập nó sẽ ngắn đi. Eventually we want to bring this down to a 40 to 45 minute workout. Và cuối cùng thì sau khi bạn quen rồi thì cả cái bài tập này nó sẽ kéo dài khoảng độ 40 đến 45 phút. Okay.